chẳng như thường, chẳng vẫn vương xa về hai hướng. Phía xa vời có anh đang thơ, đến giữa đường thấy em hững hờ. Trời xanh bỗng làm cơn giông tố, khiến em dừng lại. Đã muôn ngàn phút say bên nhau, chẳng phải một lý do xa nhau. Vậy thì duyên đây cho chúng ta sẽ hợp hai ta. Giờ thì nếu anh em có nhu cầu về skin siêu đẹp, tạc Z tướng, hoặc 2x 3x các kiểu về liên quân thì xuống ngay dưới phần bình luận nha. Có rất nhiều mức giá cho anh em thoải mái lựa chọn ngay dưới bình luận anh em nhé. Thì hello anh em, đây là kênh thứ 2 của mình. Đây sẽ là nơi để mình cập nhật mức ganh và điểm đỉnh, nên nếu có ghé qua thì anh em hãy để lại cho mình một like một sub để mình tiếp tục phát triển to lớn hơn nhé. Còn nếu chưa hợp khẩu vị của anh em thì mình cũng xin cảm ơn vì anh em đã ghé qua và bấm vào xem clip của mình giúp nó tăng tương tác. Cảm ơn mọi người và giờ thì vào trận thôi. Hello anh em, mình là editor lò của kênh WEDOT 2. Thấy kênh này chỉ để nhạc không thì có vẻ hơi chán, nên video này mình sẽ bình luận sương cho mọi người đỡ chán nhé. Mới nãy nhân vật chính của chúng ta đã xài ulti rồi đến giờ vẫn chưa hồi kịp. Binh cho Von Cát biết nhưng anh ta vẫn quyết định chơi luôn, thế nên nằm xuống là điều không thể tránh khỏi. Thấy bạn của mình nằm xuống, nhân vật chính phẫn uất lao vào từ chiến với team địch. Tuy giết được Bijan nhưng cũng phải chôn theo. Được SB báo tin Goveza cần mua hòm nên nhân vật chính sách con xe rồng của mình lập tức đi giao để Goveza sớm được nhắm mắt xuôi tay ra đi trong thanh thản. Việc ở đây đã xong, mọi người hãy cùng mình đến với nạn nhân tiếp theo nào. Nhân vật chính của chúng ta đang qua đường hết sức bình thường thì ở đâu ra một nhỏ ất ơ vác khẩu dân chủ ra bắn mình. Quá hoảng hốt nên anh ta quăng xe của mình vào mặt cô gái khiến cô ta không qua khỏi. Hello em gái, liệu em có cần anh đưa em về nhà? Sao em lại chạy? Anh đâu phải người xấu, để anh đưa em về. Đưa em về xong thì bạn em lại kiếm. Mình nói không biết thì bạn em đòi đánh mình. Không đánh con gái nên nhân vật chính quay đầu bỏ chạy. Thấy không có ai thù ở đây nên mình lâm le chạy ra tính bứng cây trụ. Vừa ra thì em gái hôm nọ mình đưa về chạy ra thù cùng với người nhà của em. Người nhà của em dí đánh rồi còn chặn đầu mình nữa, nên mình quay ra tính phản kháng. Nhưng thấy gái đẹp nên mình run tay combo thẳng bố mắt anh em. Đổi giày để câu một đường sống. Nhưng sức mạnh của khẩu dân chủ trong tay em vừa mạnh vừa chuẩn, khiến mình thẳng vô phòng lạnh chờ người nhà đến nhận. Người nhà mình đến cứu nhưng đã trễ. Quá phẫn nộ họ cầm hàng nóng với hàng lạnh ra khô máu với tem địch để trả thù cho mình. Nhưng tem địch quá mạnh, đánh cho tem mình té tua. Lần lượt từng người phải nằm xuống trước ánh nhìn bất lực của mình. Không còn mê gái như trước, mình tung cơm vô hoàn mỹ vào cam penny, nhưng zip bảo kê quá hay cùng với sự tiếp ứng kịp thời của Goveza làm tình thế đảo chiều. Không còn gì để phản kháng, cái chết là điều không thể tránh khỏi. Thấy SB và Quýt có xu hướng dần lên nên mình lên xe đến mở giao tranh, nhưng khi vừa đến thì Quýt với SB quay xe đi về, lỡ đâm vào quá sâu mà không rút ra được. Không thể chạy nên mình quay lại đổi mạng với zip luôn. Núp lùm chờ bò lạc thì thấy có một em đang di chuyển vào bụi một cách khá láo. Lập tức có một chiếc bán tải màu vàng tông đến tiễn em về miền cực lạc. Vừa tiễn em này đi xong thì người nhà em đến, đu dây tiếp cận rồi cào cấu liên tục khiến mình không thể chống trả, đành bất lực nằm xuống khu mộ phong thủy mình chọn trước khi chết. Vừa nằm xuống xong thì tem mình cũng đến, nhưng trước sự chênh lệch sức mạnh quá lớn, dù có ở gần trụ thì tem mình cũng không có sức chống trả. Thế như trẻ tre, tem địch dâng lên đánh cho team mình không còn sức phản kháng, toàn quân bị quét sạch, tem địch tràn vào nhà chính mà không có bất kỳ trở ngại nào. Chiến thắng đã đến tay, tất nhiên tem địch sẽ không bỏ lỡ mà dâng vào. Lúc này mình ra cố gắng đẩy lính hồng đoạt một đường sinh lộ cho tem, nhưng vẫn là không thể, đại thế đã suy vùng ấy là vô ích. Mọi người có thích hay có góp ý gì về cách lồng tiếng của mình thì hãy cho mình biết dưới phần bình luận nhé. Mình chủ yếu là nói sang nên nếu có khó chịu thì mong mọi người hoan hỉ, bỏ qua và góp ý nhẹ nhàng cho mình với nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Và giờ thì lên nhạc thôi.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ